Chào mừng bạn đã đến với Cassette, nơi lưu trữ những cuộn băng đặc biệt về văn hóa và nghệ thuật. Khi tìm hiểu về những nhà thiết kế nổi tiếng của thế kỷ 20, chúng ta sẽ dễ dàng bắt gặp cái tên Kaza Khánh. Ông là kỹ sư, nhà thiết kế, nhà phát minh gốc Việt với tư duy sáng tạo vượt qua mọi khuôn phép. Phong cách nghệ thuật của Kaza là sự tổng hòa của kỹ thuật, nghệ thuật, quan niệm sống cùng năng lực phát triển các tác phẩm thiết kế mang tính ý niệm. Với óc sáng tạo vĩ đại, ông là người Việt Nam duy nhất có tên trong từ điển Bách khoa Larousse, từ điển Bách khoa toàn thư của Pháp. Kaza Khánh tên khai sinh là Nguyễn Mạnh Khánh, sinh năm 1934 tại Hà Nội. Khi ông kết hôn với nhà thiết kế thời trang người Pháp tên là Emmanuel vào năm 1957, ông mới sử dụng nghệ danh là Kaza. Kaza là tên viết tắt của từ tiếng Anh Kaza Stellar Object, có nghĩa là chuẩn tinh, gồm những thiên thể giống sao sáng nhất vũ trụ. Cái tên cũng thể hiện cho sự đam mê không gian, cho khát vọng được sáng tạo mãnh liệt của Kaza Khánh. Cha của ông cũng là kỹ sư, tuy nhiên đã không may qua đời trong khi đang thi công tại cảng Hải Phòng. Ông ra đi trước khi Kaza ra đời. Khi vừa tròn 15 tuổi, Kaza theo mẹ sang Ba Khi. Theo bước chân của cha mình, Kaza tốt nghiệp loại ưu tú chuyên ngành đào tạo kỹ sư của Pháp tại trường cầu đường quốc gia Ba Khi. Năm 1957, ông kết hôn với nhà thiết kế thời trang trẻ Emmanuel và lấy nghệ danh là Kaza để bắt đầu cho sự nghiệp thiết kế. Đây là mốc thời gian đánh dấu cả hai sẽ trở thành một cặp đôi sáng tạo và tiên phong. Khoảng thời gian Kaza Khánh hoạt động sáng tạo cũng là giai đoạn bùng nổ tiến bộ khoa học kỹ thuật của thế kỷ 20. Khi còn là một kỹ sư, Kaza Khánh đã làm việc tại Société Générale d'Entreprise, là một công ty xây dựng dân dụng lớn nhất thời bấy giờ tại Pháp, trước khi ông trở thành thành viên của công ty tư vấn kỹ thuật Cogne Epelier. Trong lúc tham gia vào dự án xây dựng đập vòm phức tạp lớn nhất thế giới ở Canada, Manicouagan 5, ông đã phải đối mặt với một vấn đề tương đối phức tạp. Thủy ngân và chì đã chiếm ưu thế trong các loại vật liệu xây dựng, và Kaza phải tìm thứ thay thế cho những nguyên liệu độc hại này. Ý tưởng sử dụng khí nén bắt đầu hình thành trong đầu ông và được ứng dụng cho bộ sưu tập đồ nội thất bơm hơi của ông sau này. Khi sử dụng khí nén vào dự án xây dựng, Kaza thấy một cách rõ ràng hai đặc tính vốn có của nhân tố, sức mạnh và tính trong suốt. Nhờ vào cách tiếp cận độc đáo của ông, không khí đã trở thành một vật liệu xây dựng. Vào năm 1967, Kaza Khánh đã phát triển bộ sưu tập đồ nội thất bơm hơi. Bộ sưu tập mang tên Aerospace Collection là kết quả của sự đam mê và đánh dấu một cuộc cách mạng trong thế giới thiết kế vào cuối thập niên 60. Hình dạng tròn và mô đun của dòng đồ nội thất bơm hơi được lấy cảm hứng từ nghiên cứu hàng không. Chất liệu nhựa trong là sự ẩn dụ về một vũ trụ vô tận và không có gì để che giấu mà người ta có thể nhìn thấy tận sâu bên trong. Cùng năm đó, tại một hồ bơi ở Milan, nước Ý, Kaza Khánh đã tổ chức buổi biểu diễn thời trang mang tên Maison Missoni, nơi ông đã biến điều tưởng tượng của mình về vũ trụ thành hiện thực. Để giới thiệu bộ sưu tập xuân hè, ông cho lắp đặt trên mặt nước ở giữa hồ bơi những căn phòng hình trụ bơm hơi khổng lồ mà ông gọi tên là Maison de l'Espace. Bên trong căn phòng có ghế bành và sofa bơm hơi bằng nhựa trong suốt. Những người mẫu mặc đồ dạ hội ngồi bên trong, dưới nước có những người thợ lặn mặc đồ vũ trụ đẩy căn phòng đi khiến nó chuyển động vòng quanh. Thế giới nhỏ bé của Kaza Khánh dường như đang bay lên trong không gian. Thậm chí những chiếc đệm hơi này của Kaza còn góp mặt trong những bộ phim điện ảnh ở phân cảnh bể bơi của bộ phim Le Cerveau vào năm 1969. Ông cũng trở thành người mẫu ảnh nằm trên chiếc giường được bơm hơi cho bộ sưu tập thời trang của vợ mình. Các sáng tạo đệm hơi của Kaza Khánh đã ảnh hưởng không nhỏ tới văn hóa đại chúng, đặc biệt là thẩm mỹ nghệ thuật pop art thời đó. Cho tới tận bây giờ, những lâu đài, những bể nước hay những loại thú nhún được bơm hơi tại các khu vui chơi chính là những sáng tạo được lấy cảm hứng từ những phát minh của Kaza. Với tư cách nhà phát minh, ông tạo ra loại xe hơi hình khối có tên là Kaza Unipower hay là Cube Car, từng được sản xuất tại Anh giữa năm 1967 và năm 1968, báo hiệu trước về loại xe hơi thông minh đô thị có khinh hối lợp toàn bộ bằng plexiglass để giúp khách nhìn thấy được toàn bộ khung cảnh xung quanh. Ý tưởng của Cube Car đã ảnh hưởng đến thiết kế của dòng xe sau này như Smart năm 1998 của Patrick Lequemont. Năm 1994, giữa thời điểm Việt Nam đang trong viễn cảnh thay đổi lớn mang tính quyết định tới tương lai về chiến lược phát triển đô thị, Kaza Khánh đã lựa chọn về sống ở quê nhà trong một căn biệt thự Pháp cũ được sửa sang lại ở thành phố Hồ Chí Minh. Ông không ngừng đưa ra những phát minh mới cho quê hương. Trong thiết kế sản phẩm dân dụng, ông cho ra nguyên mẫu chiếc xe đạp Bambouclet, loại xe đạp địa hình có khung bằng tre và mây mà ông đã đề xuất người Việt dùng làm phương tiện trong đô thị, vừa thân thiện với môi trường, vừa có thể thay thế được xe đạp cũ của Trung Quốc.
Sau khi thăm xưởng Ba Son, ông đề xuất dự án và đưa ra mô hình cây cầu cao 40 m mà ông thiết kế hình xoắn ốc khổng lồ giống như một bãi đậu xe từ phía bờ sông xưởng Ba Son bắc qua khu Thủ Thiêm với đầy dãy các biển quảng cáo chỉ lác đác các nhà cao tầng. Cây cầu này thiết kế khi ấy để giải quyết vấn nạn đã làm trì trệ việc quy hoạch hóa đô thị suốt hơn một thập kỷ mà không phải di rời cảng Sài Gòn. Tuy nhiên, giấc mơ này đã không thể thành hiện thực bởi sau đó đã được thay thế bằng hầm Thủ Thiêm. Nhưng tầm nhìn về tương lai đô thị Việt Nam của ông không dừng lại ở đó. Khi ấy, ông đã hình dung ra một mạng lưới các tòa nhà cao tầng xòe ra như cánh quạt ở phía bên kia chiếc cầu, đang chuyển hóa những mái nhà lụp xụp thành một thành phố hiện đại. Ông hình dung ra khu Thủ Thiêm, bên kia là sông, là thành phố ba chiều thật sự đầu tiên, nơi mà tất cả các công trình cao tầng sẽ được kết nối với những cấp độ khác nhau bằng những đường đi bộ và đường xá nâng cao. Ca Gia Khánh ra đi vào năm 2016. Các tác phẩm thiết kế nổi tiếng của ông được trưng bày ở rất nhiều bảo tàng trên thế giới, có thể kể tới như Bảo tàng Victoria và Albert ở London, MoMA, Bảo tàng nghệ thuật hiện đại tại New York, Centre Georges Pompidou tại Paris, Musée des Arts Décoratifs, Bảo tàng mỹ thuật tại Pháp, hay Visa Design Museum, bảo tàng thiết kế tư nhân của tập đoàn nội thất Visa. Ông là niềm tự hào của người Việt, đồng thời cũng là biểu tượng học hỏi của nhiều thế hệ các nhà thiết kế trẻ hiện nay. Cảm ơn bạn đã lắng nghe cassette số 50 về Ca Gia Khánh, một trong những nhà thiết kế nội thất huyền thoại của Việt Nam. Hẹn gặp lại bạn trên hành trình khám phá những điều mới lạ trong số cassette tiếp theo nhé!